Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh da lợn với nước cốt dừa, hương vị cà phê, thơm phức, béo ngậy nè. Bột thì dai mềm, và cái cách pha bột này thì mình để qua ngày bánh ăn vẫn dẻo mềm, không có bị cứng. Ngon và đơn giản, một món bánh dân gian. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là một chén dung bột gạo 250g ha, mình dùng cái chén lớn lường. Bên đây là một chén dung bột năng là 150g, tổng cộng hai loại bột mình dùng là 400g. 300g đường lẫn chén dung, thêm muối cho nó đậm đà. Cà phê này thì mình dùng 200ml, mình pha từ cái cà phê phin ra. 200ml nước cốt dừa, đây là nước cốt ép luôn ha cho nó đặc. Bên đây là 500ml nước cốt dừa có pha thêm nước, thì tổng cộng mình dùng hai loại là 700ml. Rồi bây giờ pha bột nha, các bạn sẽ cho hết hai loại bột vô trong thau nè. Tiếp theo thì mình cho đường vô, cái lượng đường này là bánh đậm đà luôn á. Dần thêm muối để tăng thêm cái độ ngọt cho bánh. Và mình trộn sơ cái. Nếu mà các bạn ăn ít ngọt hơn thì mình giảm lượng đường lại nha. Tại vì cà phê của mình hơi đặc, cho nên là mình dùng cái lượng đường nó hơi đặc. Cho nên là mình dùng cái lượng đường nó hơi nhiều một chút cho cái bánh nó đậm đà, nó không có bị đắng. Rồi cho cái phần nước cốt dừa 500ml vô, trộn đều lên. Nước cốt dừa này là mình dùng một phần nước cốt dừa và một phần nước ấm pha chung với nhau để có được 500ml. Trộn thật là đều ha, bột của mình nó sẽ hơi đặc, nhưng mà các bạn trộn từ từ, rồi chút nữa mình chia ra hai phần cho nó nhanh. Thay vì các bạn phải pha bột từng phần riêng thì nó hơi lâu. Khuấy đều xong, bột của mình nó tan ra nè, mình sẽ cho nó qua cái rây, mình lọc nó lại để cho cái phần bột lẫn cận nó tan mịn ra. Bột này mình pha hơi đặc cho nên là nó sẽ hơi khó tan Khuấy đều một cái rồi các bạn cứ rây tiếp, mình cho hết qua bên đây. Những cái phần bột lẫn cận này mình khuấy cho nó tan hết để mình lấy nha, không có bỏ. Rồi vậy là được rồi đó, nó mịn này. Cái bột ở bên dưới nó sẽ mịn và nó sọt. Bây giờ mình sẽ chia đều ra làm hai phần, làm vậy nó nhanh nè. Các bạn dùng cái ca có ml, hoặc là mình dùng hai cái tô bằng nhau mình chia ra cho nó đều. Hai phần bằng nhau rồi. Một phần là mình cho cái nước cốt dừa ép vô, đây là nước cốt đặc luôn, không có pha nước. Bên đây là 200ml cà phê phin. Khuấy đều lên. Nếu mà các bạn không có thích cái độ béo nhiều thì cái phần màu trắng này mình có thể thay bằng 200ml sữa tươi không đường cũng ngon nữa nha. Khuấy đều bột xong thì các bạn để khoảng 10 phút cho nó nghỉ nha, để bột nó nở hết hoàn toàn thì mình hấp bánh lên nó mới mềm ngon. Quay trở lại cái phần bột, bây giờ mình khuấy đều lên, hồi nãy giờ mình để yên cho nó nở nó sẽ lắng ở dưới đáy. Xong rồi mình bắt đầu đi hấp. Hấp bánh thì mình dùng cái khuôn này là khuôn 22cm. Các bạn quét sơ lớp dầu ăn ha, rồi cái mình hấp cho nó nóng lên. Tiếp theo là mình sẽ gót cái lớp đầu tiên, một lớp cà phê, mình hấp 5 phút với lửa trung bình thôi. Sau 5 phút là cái lớp này nó đặc lại rồi, mình sẽ cho tiếp cái lớp nước cốt dừa lên. Các bạn sẽ chia ra nó hơi dày một chút để cái lớp nó thấy rõ. Còn nếu mà các bạn thích cái lớp nó mỏng thì tùy ý mình nha. Nếu mà lớp càng mỏng thì cái thời gian hấp nó càng ít lại. Lớp này thì mình hấp 5 phút. Khi mà bánh đủ thời gian thì mình sẽ đổ tiếp cái lớp kế, chứ đừng có để lâu quá thì hai lớp nó sẽ bị tách rời nó không có được nhập lại với nhau. Rồi cũng đổ tương tự, cứ một lớp trắng, một lớp cà phê. Một lớp trắng, lớp cà phê vậy đó. Mỗi một lớp là mình lường khoảng 250ml Lúc này rất là thơm cái mùi cà phê luôn các bạn ơi. Thì ngoài cái hương vị cà phê các bạn cũng có thể áp dụng với cái hương vị Milo, cái hương vị cacao cũng ngon nữa nha. Bột sô cô la cũng ngon luôn. Nhưng mà Milo thì nó sẽ hơi lợt.
Cái lớp cuối cùng này trong vòng 15 phút cho bánh nó chín hẳn. Đủ thời gian thì mình tắt bếp luôn nha. Với cái khuôn này và cái lượng bột vậy thì mình hấp thời gian này là nó chín ngon á. Các bạn cũng có thể kiểm tra bằng cái tăm ghim. Bánh sau khi mà lấy ra thì các bạn phải chờ nguội hẳn thì mình hãy lấy ra khỏi khuôn, nó sẽ tróc, nó không có bị dính khuôn. Bánh này là mình để mới có 1 tiếng thôi, nếu các bạn để khoảng 2-3 tiếng thì cái bánh nó nguội, nó sẽ tăng thêm cái độ béo cho bánh. Khuôn bánh rất là ngon luôn. Cái lớp cà phê và cái lớp màu trắng nó đều nhau nè. Cà phê mình pha nó đặc thì ra cái màu nó mới đẹp. Còn mà các bạn pha nó lợt quá, vô cái màu nhìn nó không có đẹp đâu. Dai dai mềm mềm, rất là thích. Có cái độ bóng của nước cốt dừa nữa. Sẽ cắt bánh ra ha. Bánh da lợn, một món bánh miền quê, đơn giản, chỉ với bột thôi mà ăn cực kỳ ngon luôn á. Các bạn cắt ra những cái miếng mỏng mỏng nhỏ nhỏ thôi. Bánh này có thể làm ăn hoặc là mình áp dụng để mình làm bán cũng được luôn. Hấp dẫn quá ha. 2 lớp mình canh đều thì nó sẽ đều hơn, còn các bạn đổ đại vô thì có thể nó sẽ không được đều bằng. Mình cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ, thường mà bán thì một miếng vậy là khoảng 3.000 á. Bánh da lợn đã sẵn sàng. Mình làm xong thì khi nguội có thể ăn luôn trong ngày, hoặc là các bạn làm bữa tối, cái sáng ngày mai mình ăn cũng ngon luôn á. Với cái cách pha bột này thì bánh nó không có cứng, nó mềm và nó dai dai, béo nước cốt dừa nữa. Mình sẽ tách lớp ra cho các bạn xem nha. Bánh nó dính chặt nhưng mà khi tách nó dễ dàng, nó bung ra. Lớp bột dai dai nhìn thích lắm. Công thức này là mình thấy cái bánh của mình nó có độ dai vừa vừa và cái độ mềm dẻo, chứ nó không có quá dai nha. Mình có rất là nhiều cái công thức để làm bánh da lợn, nhưng mà mỗi một công thức thì sẽ cho ra cái kết quả bánh nó khác nhau. Thì các bạn xem trong video của mình thường mình sẽ chia sẻ là cái bánh nó sẽ dai nhiều hay dai ít, thì mình nói chi tiết luôn á. Nếu các bạn thích cái độ bánh nó làm sao thì mình chọn video để mình xem và áp dụng công thức theo để làm. Mỗi một hương vị nó sẽ có cái mùi thơm khác nhau, tùy theo sở thích của từng người mà mình lựa chọn ha. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh dân gian này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.